everyone! Hôm nay chúng ta lại gặp nhau nữa rồi. Không biết video lần này là về bài tập của phần ngữ pháp nào đây nhỉ? Xem nào, Reported Speech, câu tường thuật. Đây là một phần khá quan trọng và mình tin chắc rằng các bạn đã được học nhiều lần trong các năm học phổ thông, thậm chí là tín chỉ môn ngành văn ở trường đại học. Tuy nhiên, có rất nhiều bạn vẫn làm sai các bài tập về câu tường thuật. Thật ra phần bài tập này không hề khó, chỉ là các bạn cần nắm vững quy tắc và cẩn trọng khi làm bài mà thôi. Phần câu tường thuật này các bạn sẽ được học trong nhiều buổi. Hôm nay là các bài tập cơ bản nhất, bước đầu giúp các bạn định hướng được cách thay đổi từ lời nói trực tiếp sang gián tiếp. Trước tiên, mình cần các bạn chú ý lại các quy tắc khi chuyển câu trần thuật từ trực tiếp sang gián tiếp sau nhé. Bước thứ nhất, chúng ta dùng động từ giới thiệu say hoặc là tell. Say that, say to somebody that, tell somebody that. Bước thứ hai, ta thay đổi các đại từ nhân xưng, đại từ hoặc tính từ sở hữu tương ứng với chủ ngữ và tăng ngữ của mệnh đề chính. Bước thứ ba, các bạn sẽ đổi thì của động từ thành thì quá khứ tương ứng và cuối cùng là đổi các tính từ chỉ định hoặc trạng từ chỉ thời gian và nơi chốn. Hầu như có rất nhiều bạn không cẩn thận mà bỏ quên một trong các quy tắc trên dẫn đến các đáp án không chính xác. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào phần bài tập thực hành nhé. Chúng ta đến với bài tập đầu tiên, change the sentences into reported speech. Đổi các câu sau sang câu tường thuật. Chúng ta cùng đến với câu đầu tiên. I will join the tennis club this summer. My doctor said. Tôi sẽ tham gia câu lạc bộ tennis vào mùa hè này. Bác sĩ của tôi đã nói như vậy. Như vậy khi tường thuật ta sẽ có câu như thế nào nhỉ? Bác sĩ của tôi nói anh ấy sẽ tham gia câu lạc bộ tennis vào mùa hè. Chủ ngữ trong mệnh đề của câu gián tiếp bây giờ không còn là ai nữa mà là he. Đồng thời chúng ta cũng thay đổi về thì. Will bây giờ sẽ được chuyển thành từ là trong quá khứ, good. Và cuối cùng là tính từ chỉ định this chuyển thành that. Có vẻ như không hề khó đúng không nào? Chúng ta có câu hoàn chỉnh là My doctor said that he could join the tennis club that summer. Chúng ta đến với câu số 2. You can stay here as long as you like, the host said. Chủ nhà nói bạn có thể ở đây bao lâu tùy thích. Từ gợi ý của các bạn có là the host. Sử dụng động từ tường thuật said. Chủ ngữ trong câu trực tiếp là you và qua câu gián tiếp chủ ngữ ta có là I. Động từ tình thái can ở thì hiện tại đơn sẽ được chuyển về hình thái quá khứ là could. Và tất nhiên động từ like cuối câu cũng được chia thì quá khứ đơn y hệt. Vậy ta có câu tường thuật là The host said that I could stay here as long as I liked. Hình như là có cái gì đó sai sai rồi thì phải. Các bạn đã quên mất trạng từ chỉ nơi chốn here rồi, phải đổi here thành there nhé. Đáp án chính xác của chúng ta là The host said that I could stay there as long as I liked. Chúng ta đến với câu số 3. I don't want to move now, but I have to do that. Ta có từ gợi ý là the old woman. Như vậy, chủ ngữ mới trong câu tường thuật của chúng ta bây giờ là she. Động từ ở thì hiện tại đơn sẽ được chuyển về thì quá khứ đơn, don't thành didn't. Have to thành had to bạn nhé. Và cuối cùng là trạng từ thời gian, now chuyển thành then. Chúng ta có đáp án sau. The old woman said that she didn't want to move then, but she had to do that. Chúng ta cùng tiếp tục với câu số 4. I like this country. I was born here. I still have lots of friends here. And I will probably die here. Động từ tường thuật được cho sẵn là stated, có nghĩa là khẳng định, to state that. Chủ ngữ mới trong câu gián tiếp của ta bây giờ là gì nhỉ các bạn? Đúng rồi, là he. Và tất nhiên, các động từ cũng được thay đổi theo từ khi hiện tại đơn về quá khứ đơn nhé. Các bạn cũng đừng quên trạng từ nơi chốn here ở đây phải được chuyển thành there ở đó. Her husband stated that he liked that country. He had been born there. He still had lots of friends there, and he could probably die there. Có vẻ như các bạn đã khá hơn rồi đấy. Thế còn câu 5 thì sao nhỉ? I will apply for my visa tomorrow, John said. Ta có chủ ngữ mới là John, tính từ sở hữu đi kèm my sẽ được đổi thành his. Trạng từ chỉ thời gian tomorrow được đổi thành gì các bạn nhỉ? Đúng rồi, the following day hoặc là the next day. Đáp án của câu số 5 là John said that he would apply for his visa the following day. Câu số 6 khá đơn giản rồi đúng không nào? Mình chờ nghe và kiểm tra đáp án giúp các bạn nhé. I'm going to New York tomorrow. Từ gợi ý của chúng ta là she added. Xin chúc mừng các bạn nào đã có đáp án đúng là she added that she was going to New York the following day. Ta tiếp tục với câu số 7. I'm going away tomorrow, mother, he said. Câu 7 chỉ khác câu số 6 là có thêm tăng ngữ. Vậy ta sẽ sử dụng động từ tường thuật nào cho thích hợp đây? Chính là to tell somebody that. Nói với ai về điều gì? Chuyển sang thì quá khứ đơn là động từ told. Và ta có câu He told his mother that he was going away the following day. Bây giờ là câu số 8. It isn't so foggy today as it was yesterday, I remarked.
Trong câu trên, ta có nhiều động từ và trạng từ chỉ thời gian, các bạn chú ý đừng bỏ sót nhé. Động từ isn't ở khi hiện tại đơn được chuyển về quá khứ đơn là wasn't, và động từ was ở khi quá khứ đơn sẽ được chuyển về thì quá khứ hoàn thành là had been. Các trạng ngữ thời gian today và yesterday lần lượt sẽ là that day và the previous day trong câu gián tiếp. Đáp án của câu 8 là I remarked that it wasn't so foggy that day as it had been the previous day. Câu số 9. I'm going fishing with mother this afternoon, said the small boy, and we are going into the garden now to dig for worms. Câu này có nghĩa là tôi định đi câu cá với mẹ vào chiều nay, cậu bé nói, và chúng tôi định ra vườn để đào giun. Câu từ thuật của chúng ta bây giờ có hai vế được nối với nhau bằng liên từ and. Chủ ngữ mới trong câu từ thuật bây giờ I chuyển thành he và they sẽ chuyển thành we. Các động từ được chỉ ở thì quá khứ đơn, đừng quên các tính từ chỉ định nữa bạn nhé. Ta sẽ có câu như thế nào? The small boy said that he was going fishing with his mother that afternoon and that they were going into the garden then to dig for worms. Câu số 10 khá dài nên rất dễ sai sót nếu các bạn không cẩn thận đấy. Chúng ta có câu We walked 50 miles last night to see the minister and brought us about our rents being raised. He was very polite and promised to do what he could for us, said one of the tenants. Toàn bộ động từ thì quá khứ đơn ở mệnh đề chính sẽ được chuyển sang thì quá khứ hoàn thành trong câu gián tiếp. Các trạng từ thời gian và tính từ sở hữu cần chú ý là last night thành the previous night và our thành there. Chủ ngữ he trong câu he was very polite and promised to do what he could for us chính là the minister và tăng ngữ us sẽ được chuyển thành them. Ngoài ra, hai câu trực tiếp trên bìa cũng sẽ được nối lại thành một câu nhé. Mình sẽ gợi ý cho các bạn đáp án của câu này là One of the tenants said that they had walked 50 miles the previous night to see the minister raise protests about their rents being raised, and he also said that the minister had been very polite and had promised to do what he could for them. Thật ra là không quá khó đúng không nào? Nếu vẫn còn thấy khó, chúng ta hãy tiếp tục với câu cuối cùng của bài tập 1 nhé. Chúng ta có câu Yesterday, Tom and I went to look at the house that he was thinking of buying. It was rather a nice house than had a lovely garden, but Tom decided against it because it was opposite a cemetery, said Sayer. Ngày hôm qua, Tom và tôi đã đến xem một căn nhà mà anh ấy có ý định mua. Đó là một căn nhà khá đẹp và có khu vườn dễ thương, nhưng Tom đã quyết định từ chối vì nó nằm đối diện với một nghĩa địa. Ai là người tường thuật lại câu này đấy các bạn? Đúng rồi, chính là Salia. Salia said. Cũng tương tự như câu trên, ta nối hai câu riêng biệt lại thành một câu. Ta sẽ giải quyết từng vế nhé. Vế đầu tiên, Yesterday, Tom and I went to look at the house that he was thinking of buying. Đầu tiên là chủ ngữ mới trong câu gián tiếp. Bây giờ I được chuyển thành she. Tiếp theo trạng từ yesterday chuyển thành gì đây nào các bạn? The previous day. Động từ went và was thuộc thì quá khứ đơn được chuyển về thì quá khứ hoàn thành lần lượt là had gone và had been. Ta có vế sau. Sailor said that the previous day, Tom and she had gone to look at the house that he had been thinking of buying. Tiếp tục với vế thứ hai, ta sẽ nối với liên từ and. Các bạn có thể sử dụng thêm một động từ tường thuật khác hoặc lặp lại động từ tường thuật để câu trở nên dễ hiểu hơn. And she also said that. Và cô ấy cũng nói là. Các động từ ở thì quá khứ đơn được chuyển về thì quá khứ hoàn thành bạn nhé. Chuyển xong chưa nào? Các bạn đọc thử đáp án mình nghe nào. It had been rather a nice house and had a lovely garden, but Tom had decided against it because it had been opposite a cemetery. Đúng rồi, việc còn lại là chỉ ghép hai vế với nhau và một câu hoàn chỉnh nữa là xong. Chúng ta sẽ có câu hoàn chỉnh như sau. Sally said that the previous day, Tom and she had gone to look at the house that he had been thinking of buying, and she also added that it had been rather a nice house and had a lovely garden, but Tom had decided against it because it had been opposite a cemetery. Chúng ta đến với phần bài tập số 2. These students in an English class talking about difficulties of learning a second language report their statement. Các học viên ở một lớp học Anh ngữ đang thảo luận về những khó khăn của việc học ngôn ngữ thứ hai. Hãy tường thuật lại các câu nói của họ. Câu đầu tiên chúng ta có là I feel like a baby every time I come into my English class, Lisa said. Cùng áp dụng các quy tắc đã học, ta sẽ lần lượt chuyển đổi để có được chủ ngữ mới trong câu gián tiếp. Bước tiếp theo là chuyển động từ về verb. Bước tiếp theo là chuyển động từ về thì quá khứ thích hợp. Đồng thời các bạn cũng chú ý đến tính từ sở hữu đi kèm nhé. Trong câu trên, ta cần đổi I thành she, động từ feel và come ở thì quá khứ. Động từ feel và come ở thì hiện tại đơn chuyển sang quá khứ đơn. Tính từ sở hữu my sẽ thành his. Và chúng ta có đáp án.
Lisa said that she felt like a baby every time she came into her English class. Chúng ta tiếp tục với câu số 2. I've been studying English for 6 years and I still can't get the tenses right. Paulo said. Bạn nào có thể nói cho mình biết chủ ngữ của câu gián tiếp là gì không? Đúng rồi, chúng ta có chủ ngữ là he. Thế còn động từ thì sao nhỉ? Thì hiện tại hoàn thành tiếp diễn have been được chuyển sang thì quá khứ hoàn thành tiếp diễn là had been và can't chuyển sang hình thức quá khứ là couldn't. Vậy đáp án của chúng ta là Paulo said that he had been studying English for 6 years and he still couldn't get the tenses right. Câu số 3 lại là hai câu riêng biệt trong lời nói trực tiếp. When I'm writing, I can get the grammar right, but when I'm speaking, it's impossible, said Mariko. Động từ tường thuật đã được cho sẵn là said. Các bạn sẽ nối hai câu trên lại thành một câu sử dụng liên từ được cho là but. Chủ ngữ được chọn là she thay thế cho I và các động từ ở thì hiện tại đơn chuyển về thì quá khứ đơn. Đáp án của chúng ta sẽ là Mariko said when she was writing, she could get the grammar right, but when she was speaking, it was impossible. Tương tự như các câu trên, chúng ta có câu số 4. Yesterday, I was talking to the airlines on the phone and I understood nothing, said Pietro. Hôm qua, tôi đã nói chuyện với hãng hàng không trên điện thoại và tôi chẳng hiểu gì cả, Pietro nói. Trạng từ thời gian yesterday, ngoài cách chuyển đổi the previous day, ta có thể dùng the day before. Động từ was talking and understood ở thì quá khứ đơn được chuyển về thì quá khứ hoàn thành lần lượt là had been và had understood. Chúng ta sẽ có đáp án là Pietro said that the day before he had been talking to the airlines on the phone and he had understood nothing. Thật sự là rất dễ đúng không nào các bạn? Chúng ta sẽ tiếp tục với câu số 5 nhé. Even though the classes in this school are terrific, we really need contact with native people, said Anthony. Trong câu số 5, ngoài việc lùi thi của động từ, mình muốn các bạn chú ý đừng bỏ quên mất tính từ chỉ định this chuyển thành that. Chủ ngữ mới chuyển từ we thành they và chúng ta sẽ có đáp án đúng là Anthony said even though the classes in that school were terrific, they really needed contact with native people. Thế còn câu số 6 thì sao nhỉ? Chúng ta hãy cùng xem nhé. Tomorrow I will take TOEFL exam. I wonder if I will get the score I need. Ali said. Các bạn còn nhớ trạng từ tomorrow sẽ đổi thành gì không nào? The following day hoặc là the next day. Hai câu trong lời nói trực tiếp sẽ được nối bằng liên từ and, tạo thành một câu gián tiếp hoàn chỉnh. Nhớ đừng quên thay đổi môi xưng hô và lùi thì nhé. Đối với sự việc chưa xảy ra, khi tường thuật lại, ta sẽ chuyển về dạng tương lai trong quá khứ, will thành good. Và đáp án chính xác là Ali said that the following day she would take TOEFL exam as she wondered if she would get the score she needed. Bây giờ thì chắc hẳn các bạn đã rất tự tin chuyển từ lời nói trực tiếp sang gián tiếp rồi đúng không nào? Nhớ chỉ cần đừng bỏ sót bất cứ chi tiết nào, điểm 10 hoàn hảo đang chờ các bạn đấy. Chúng ta tiếp tục với câu số 7. Pronunciation is a problem for me. I tried to order lunch today at the restaurant and the waiter couldn't understand me. I was really embarrassed, said Tally. Phát âm là vấn đề của tôi. Tôi đã thử gọi bữa trưa hôm nay tại nhà hàng, nhưng người bồi bàn không thể hiểu ý tôi. Tôi thật sự lúng túng. Chà, có vẻ như đây không phải chỉ là vấn đề của Tally thôi nhỉ. Các bạn cũng cần cố gắng để không rơi vào tình trạng như Tally nhé. Quay lại với câu tường thuật, câu này các bạn giải quyết sau đây. Cũng tương tự như các câu trên, động từ ở thì quá khứ đơn được chuyển về quá khứ hoàn thành. Đặc biệt, trạng từ thời gian today sẽ được chuyển thành that today. Và chúng ta có câu Tally said that pronunciation was a problem for her and that she had tried to order lunch that day at the restaurant and the waiter couldn't understand her as she had been really embarrassed là câu chúng ta cần. Câu số 8. I love learning English grammar, it's so logical, said Heidi. Hai câu trên sẽ được nối bằng liên từ gì đây các bạn? Đúng rồi, chính là because, bởi vì. Tôi thích học ngữ pháp tiếng Anh. Về sau chính là giải thích lý do cho việc thích học ngữ pháp của Heidi đấy các bạn. Áp dụng quy tắc lùi thì ta sẽ có câu sau. Heidi said that she loved learning English grammar because it was so logical. Và bây giờ là câu số 9. Last week, I had trouble with verb tenses. This week, I'm having trouble with pronouns, said Maria. Trong câu trên có hai trạng từ chỉ thời gian cần lưu ý là last week và this week. Chúng ta chuyển đổi lần lượt thành the week before và that week. Động từ had được chuyển thành had. Từ thì quá khứ đơn chuyển sang quá khứ hoàn thành. Động từ I'm having được chuyển thành was having. Từ thì hiện tại đơn sang quá khứ đơn. Chủ ngữ rất rõ ràng rồi đúng không nào? She. Maria said that the week before she had trouble with verb tenses. Then last week she was having trouble with pronouns.
Câu cuối cùng của bài tập hôm nay. Chúng ta có câu I just can't spell in English. I should take a course in spelling, said Abraham. Tôi chỉ không thể đánh vần được tiếng Anh, tôi nên học một khóa đánh vần. Động từ tình thái should sẽ được giữ nguyên khi chuyển sang câu gián tiếp bạn nhé. Và đáp án của chúng ta là gì đây nào? Abraham said that he just couldn't spell in English and he should take a course in spelling. Wow, vậy là hai bài tập cơ bản trần thuật từ lời nói trực tiếp sang gián tiếp đã được giải quyết xong rồi. Mình hy vọng là các bạn đã nắm bắt được quy tắc chuyển đổi và áp dụng các bài tập thực hành một cách dễ dàng. Có thể một số bạn vẫn còn hơi ngập ngừng và không tự tin lắm. Đừng lo, các bài tập bổ trợ thêm vào buổi sau sẽ giúp các bạn khắc phục điểm yếu của mình. Video này đến đây là tạm dừng. Hẹn gặp lại các học viên của Kimmins vào lần sau. Xin chào và hẹn gặp lại.